Cát Tường và Quyền Linh chào đón quý vị và các bạn đến với chương trình Bạn Muốn Hẹn Hò với sự đồng hành của nhãn hàng Mát Hair, viên uống ngăn ngừa rụng tóc. Và kính thưa quý vị, chúng ta lại cứ gặp nhau để xem hành trình của các tâm hồn đang cô đơn, họ tìm kiếm một nửa của mình như thế nào. Và ngày hôm nay trên sân khấu của Bạn Muốn Hẹn Hò, chúng ta sẽ gặp gỡ hai cặp đôi. Và bây giờ chúng ta đến với cặp đôi đầu tiên, Hạ Màn. Rồi bây giờ em muốn kiếm bạn gái như thế nào? Da sáng, không có đen lắm. Mời bạn nam. Mời bạn nữ. Rồi, Mời bạn ngồi. đầu tiên mình giới thiệu về mình đi bạn. Mình tên là Đông Hồ, năm nay mình 26 tuổi. Mình quê ở Kiên Giang, hiện đang làm việc tại thành phố Hồ Chí Minh. Công việc của mình là nhân viên ngân hàng. Ủa đó bạn nam, cụ thể là giờ bạn làm cái công việc gì, bạn nói rõ lại tôi nghe coi. Công việc chính của mình là đi tìm khách hàng, rồi cho khách hàng vay, rồi huy động. Bạn nữ. Dạ, em tên là Mỹ Hằng, hiện em đang là giáo viên ngữ văn ở giáo dục thường xuyên quận Thủ Đức. Quê em ở Sài Gòn, Thủ Đức luôn chị. Mình bao nhiêu tuổi bạn? Năm nay em 25 tuổi ạ. Cô dạy ngữ văn nữa, ăn nói lại duyên dáng, dễ thương nữa, mà làm sao mà phải nhờ tới chương trình? Tại vì đa phần cái tính chất công việc của em là em dạy từ sáng cho đến tối á. Nhiều khi một tuần mới được nghỉ một ngày á, cho nên nhiều khi cũng lười đi chơi. Dạ. Rồi điểm mạnh, điểm yếu của mình là gì em? Dạ, điểm mạnh của em là em nói rất là to. Em rất là nhanh nhẹn, hoạt bát, nhiệt tình. Em cũng biết nấu ăn và biết làm một số những loại bánh. Còn điểm yếu của em thì có lẽ là đôi khi em hơi nóng tính. Dạ, đôi khi là cũng lười dọn dẹp một tí á. Dạ, nhiều khi phòng một tuần mới dọn một lần. Dạ, cô giáo cũng hơi bề bộn dữ ha. Bạn trai có tình nguyện gì dọn phòng phụ không? Dạ, không sao đâu chị. Từng dọn lần chứ em tới 1 tháng mới dọn lần mà. Hai cái này hợp nè. Dạ. Rồi, có bao nhiêu mối tình rồi? Hai người để nhớ. Còn mà gâu ghia lẻ tẻ thì chắc cũng nhiều. Ủa có gâu ghia nữa hả? Dạ thì là giống như không chính thức á anh. Ưu điểm khuyết điểm của bạn sao? Ưu điểm của em á là người miền Tây mà giống anh Linh nên là thật thà, khiêm tốn, thật thà, dũng cảm, dễ chịu. Mọi người gặp em thì có thể nói chuyện thoải mái, em dễ tính. Dạ. Khuyết điểm? Dạ, khuyết điểm thì hay khuyết sự cảm tính. Em mà không thích cái việc gì đó mà đừng có ép em, có ép em cũng không có làm. Chắc là ít quan tâm người khác, với em cũng giống bạn nữ bên kia, lười yêu. Đàn ông mà ít quan tâm với người khác thì cái này là nó hơi nặng chứ không phải là điểm. Đúng rồi, mình có bạn gái mình phải quan tâm đến bạn gái chứ. Muốn có người yêu rồi lâu dài phải là tập cái thói quan tâm đến người khác. Dạ. Rồi bây giờ em muốn kiếm bạn gái như thế nào? Bạn nữ cao khoảng 1m57 trở lên. Được. Da sáng, không có đen lắm. Cái da đen thì cũng ngâm đen đen rồi, có ấn tượng chứ, cá tính chứ. Em đã đen rồi mà bạn gái còn đen nữa, đi giống hang. Rồi gì nữa không bạn? Ăn mặc không hở hang quá, hở khoảng 40%. Trời ơi. Ủa nhiều quá anh. Vậy là quá nhiều. Ta hở có 20 cũng mà hở 40 gần như mặc quần không mặc áo. Tăng lên chút thì hở 30 20 thôi. 20 thôi anh. Thôi trời ơi. Trời ơi, phóng khoáng quá ha. Lần đầu tiên mới thấy bạn trai phóng khoáng vậy luôn. Dạ, với lại là bạn nữ đó là sẽ không có xe xua đua đòi. Nhưng mà nãy mình nghe bạn giới thiệu thì mình thấy bạn cũng gần giống như cái hình mẫu bạn gái mà mình mong muốn rồi đó. Bạn quê ở miền Tây vậy chắc bạn cũng có một tí xíu lãng mạn ha. Chắc là không được lãng mạn mấy. Thôi thí dụ quá mức là lãng nhách. Bây giờ mình tưởng tượng cái đi. Bạn trai bên đây là tới ngày sinh nhật bạn gái, bạn nghĩ coi cách nào tổ chức cho nó lãng mạn chút xíu thử coi. Chắc là hôm đó sẽ mình đi làm về sớm. Nếu mà quen thân rồi có thể là tổ chức Yêu rồi đó. Yêu luôn hả? Ừ. Dạ, nếu vậy thì em sẽ tổ chức sinh nhật cho bạn tại nơi em ở. Rồi chuẩn bị... Cái gì kỳ vậy? Có lãng mạn không? Dạ không, em chưa nói hết mà anh. Thứ nhất là phải có bánh kem, rồi chuẩn bị nến, thật là nhiều nến. Để chỗ em ở view cũng lý tưởng, nhìn qua Bitexco. Dạ. Ủa em ở với ai? Dạ em ở nhà trọ dưới chân Bitexco. Dạ thì em nói view Bitexco rồi chứ em đâu nó ở gần Bitexco. Em ở với ai? Dạ em ở với bạn cùng học đại học đại chị ơi. Ủa rồi em tổ chức cái đó rồi bạn em nó ăn sinh nhật chung luôn hả? Dạ đâu sao đâu chị, tại thường bữa nó cũng đuổi em đi hoài à. Là bữa đó em đuổi nó đi hả? Dạ bữa đó em đuổi nó đi. Em thấy về lãng mạn chưa em? Dạ chưa. Chưa. Dạ em thích mẫu người bạn trai sao nè em? Thứ nhất là phải cao hơn em, nó 68 hoặc là 1m7 gì đó. Rồi. Dạ, em thích da đừng đen quá, cao to. Cao có, to coi lợi. Rồi gì nữa em? Em thích
bạn nam mặc đồ sáng một tí, ví dụ như là mặc sáng. cũng phải cỡ như là áo xanh hoặc là áo màu đỏ bạc đô chẳng hạn vậy. xanh lẹ luôn. là nổi chứ phải dạ sáng. dạ Em dùng từ ra sáng là một trắng màu thì kia mới gọi là sáng. Rồi có điều gì bạn không thích ở bạn nam không? tính gia trưởng, độc đoán. Tay chị chắc nghĩ không có đâu. gia trưởng, Dạ độc đúng đoán rồi đâu. anh nè. Dạ chào chị. Cũng bự mà. Bự à, chà bá lửa luôn à. Cao nhiêu? Dạ cao 1m76. Trời ơi, có ăn gian không? Tôi đứng lên coi đâu mà dữ vậy. Dạ nãy giờ ai cũng hỏi mà thiệt chị ơi. Tay giống công tử Bạc Liêu ghê ha. Dạ tại lo ghi hình nên vậy á chị. À, với bình thường tà lỏng không à hả? Dạ không có. Nay nó là công tử Bạc Liêu chứ thường ngày nó công tử Bạc Bẽo. Chị ơi hỏi giùm em cái hồi nãy anh nói lười yêu á, vậy là ví dụ như mà mấy ngày mà đi chơi á, ảnh có thể đến nhà chở em đi được không chị? Đàn ông thì đương nhiên là khi mà mình quen phụ nữ thì mình phải là người chủ động rồi bạn. Đúng rồi. Còn đi chơi thì mình phải qua chở bạn thôi. Em không thích thì em không đi, chứ còn mà em thích là em nhiệt tình lắm. Cái đó là phải gọi là lười yêu mà tại chưa trúng đối tượng, đúng không? Dân miền Tây mà chơi xà láng luôn sáng Xà gì lan sớm. sáng gì sớm. Lo gì. Ồ, cào ráo đẹp Trời. trai lắm à. Kiên Giang mà. Xem sao. Ồ. Cho anh. Trời em. Dạ. Ví dụ như đàn trai đặt cái chuyện làm dâu em có sợ không? Theo chồng về Kiên Giang ở lập nghiệp với đó luôn, em chịu không? Dạ không, gia đình em ở đây rồi, nói chung mọi người thân đều ở đây và em cũng lập nghiệp ở đây nữa thì... Nói về thôi chứ đẻ đứa hai đứa theo đâu không theo. Em có đi với ai không? Dạ hôm nay em đi 500 anh em ngồi dưới anh. 500 anh em 500 anh đâu? em Dạ. hả? Wow. Trời ơi. Minh là đồng nghiệp quản lý trực tiếp của bạn Đông Hồ. Minh làm việc với Hồ cũng một thời gian cũng khá dài. Thì cái vấn đề là Hồ là một chàng trai tốt, chỉ yếu là có đen chút xíu thôi. Chứ còn phần còn lại là Minh nghĩ là ok. Là một người đàn ông chuẩn men đó, bạn gái yên tâm cái vấn đề này. Bên đàn gái thì cũng rất là dễ thương. Anh nghĩ nó sẽ phù hợp với em. Đàn gái mình bên đây có đi với ai không? Dạ em đi với mẹ em. Mẹ thì mẹ thấy bạn này thì nói chung rằng là rất được. Cái mẫu mực thì tốt rồi. Cho cô hỏi con ở Kiên Giang, gia đình anh chị em có đông không? Dạ nhà con thì có 5 người, con có tổng cộng là 3 anh em, con thứ hai con cả. Rồi, thì mẹ thấy rằng là tốt đó con. Không có gia trưởng Dạ. là cái điều đó là tôi rất mừng. Sống thì tôi thấy sống là còn thiếu một chút nữa là không có quan tâm mấy. Nói chung rằng là không phải là không quan tâm, nhưng mà từ cái chỗ không quan tâm thì học hỏi từ từ nó sẽ tới thôi. Nếu con là con rể của bác, con hứa là sẽ thay đổi bản thân mình, yêu thương, quan tâm và chăm sóc bạn một cách tốt nhất của con. Thì con sẽ đối xử với gia đình bên mình giống như là ba mẹ của con, sẽ không có phân biệt giữa ba mẹ vợ hay là ba mẹ ruột. Rồi cô bác cảm ơn con. Coi như tán thành hết rồi đó. Dạ ăn thua là ở cái nhìn đầu tiên. Kéo màn như thế hai nào sẽ gặp nhá. mặt coi tình hình sao. Rồi. Kéo màn. Chào bạn. Anh có món quà tặng cho em. Dạ em cảm ơn anh. Thì anh cũng sẽ có một số cái quan điểm của mình muốn trao đổi với em. Cái thứ nhất á, là về cái chi tiêu tài chính của mình á, thì bây giờ anh sẽ có 10 thì anh chỉ xài khoảng 5, 6, 7. Còn lại thì để sau này lo cho tương lai. Thì em có đồng ý với chuyện đó không? Em có tháng có 10 triệu, em xài 7 triệu, em đưa con ta có 3 triệu, nó lo con cái nhà cửa sao đủ. Dạ không phải, cái đó là em thí dụ thôi chứ không phải là nói là em xài thí dụ. Trước khi mà tính đến hôn nhân thì cái phần đó để dành là đúng rồi, nhưng mà nếu như mà là cưới nhau rồi thì em nghĩ thì chắc có lẽ là chi tiêu thì em có thể quản lý được không? Em có khắt khe quá về cái tiền chi tiêu của anh không? Thì ví dụ như anh 10 thì em 8 anh 2. Tại vì còn có rất là nhiều thứ cần phải lo cho gia đình. Dạ. Đâu, nếu đủ để đảm bảo những nhu cầu thiết yếu thì cũng ok. Dạ. Vậy thì anh có ý định là lập nghiệp ở Sài Gòn luôn không? Ý định của anh là lập nghiệp ở Sài Gòn. Thì nếu mà lập nghiệp ở Sài Gòn thì anh có ý định là sẽ mua nhà hay gì không? Dạ có chứ, đang phấn đấu cho tương lai để mua nhà mà. Thì hiện tại á, là công việc với thời gian của anh thì nó hầu như là nó hơi bị kín lịch, là sáng thì khoảng 7 mấy 8 giờ anh ra khỏi nhà và Dạ. tới khoảng 9 giờ tối đi học buổi tối nữa. Tại vì công việc của em thì cũng đi từ sáng đến tối đó, cho nên thì em rất là hiểu cái tính chất công việc của Rồi anh. hiểu. Thì anh sẽ sắp xếp lại cái thời gian của mình, sẽ dành thời gian cho em. Chỉ có điều mỗi lần gặp thì phải chất lượng. Vui hết cỡ. Dạ. Chia sẻ hết những gì mà ví dụ như trong một tuần hoặc là trong một tháng đó là mình có những cái bức xúc hoặc là có những cái vấn đề gì mà về công việc hoặc là cái gì đó thì mình có thể chia sẻ hết với nhau. Cái đó em yên tâm. Vậy là giờ hiện anh đang ở gần chỗ quận Nhất đúng không ạ? Anh ở đúng rồi, anh ở quận 7 cầu Kinh Tẻ.
Buổi gặp gỡ đầu tiên nè, hát một bài hát gì đó tỏ tình với cổ coi. Hồi nãy anh hỏi em ưu điểm, em chưa có nói là em không biết hát anh. Bây giờ hát hay là chuyện bình thường, hát làm luôn. Đừng cười nha quý vị. Anh sẽ vì em làm thơ tình ai, anh sẽ gom mây kết thành lâu đài. Rồi hết rồi chị. Làm chị. Đang hay mà. Bài này ai cũng hát hay chứ, chỉ có mình em hát chưa hay. Dạ. Chưa hay chứ không phải là dở. Dạ. Vài bữa tập Không, sẽ có hay. cố gắng, mình ghi nhận, có cố gắng. Vậy thì nên em cũng gửi tặng anh một 4 câu thơ của Xuân Quỳnh. Sống bắt đầu từ gió, gió bắt đầu từ đâu, em cũng không biết nữa khi nào ta yêu nhau. Đúng rồi. Nếu biển không có sóng, đâu thể biết biển dạt dào. Nếu chiều không hò hẹn, đâu thấy lòng nôn nao. Dạ, thật ra là nãy giờ em bị cận đó. Trời ơi. Nãy giờ chưa thấy Nãy mặt giờ luôn nhìn chưa á rõ hả? anh, giờ nhìn rõ mới quyết định hả? Nãy giờ chưa thấy gì luôn á hả? Trời ơi, đeo kiến vô nhìn xinh hơn nữa đó. Bây giờ mình tỏ tình một câu nào nó nghe nó nhẹ nhàng, lãng mạn chút đi. Em đứng lên đi. Dạ vậy thôi để em đứng lên. Dạ, em có cần đứng dậy luôn. Chắc là em đứng dậy luôn đi. Anh cầm tay em được không? Để tạo niềm tin nữa mà. Dạ, dạ. Bắt đầu nha. Trời đất ơi, gì vậy? Có thể hôm nay anh không phải là giống như đáp ứng hết tất cả các yêu cầu của em, nhưng mà anh tin khi mà em quen anh thì anh, thứ nhất là anh có sức khỏe, thứ hai có trí tuệ, thứ ba là anh có sự nỗ lực phấn đấu của bản thân mình, thì anh sẽ đem đến cho em những điều tốt đẹp nhất của anh. Trời ơi, thích quá. Lần đầu tiên tôi nghe một anh mà giới thiệu về bản thân, trời ơi, lãng mạn. Anh có sức khỏe, tôi khoái nhất câu đó đó. Nói chung thì cũng bất ngờ khi mà anh có những cái lời như vậy nói với em. Xét nó đánh cái đùng rồi đó. Đúng rồi đó hả em? Đúng rồi đó hả? Khó rồi đấy. Xém trúng rồi đó. Dạ. Đúng mà. Rồi. Chúng ta sẽ có 3 tiếng đếm để quyết định. Để tay vào nút bấm đi các bạn. Ủa tôi chưa có đếm gì hết trơn mà cô. 3, 2, 1. Bấm gì liên tục vậy? Hai người nắm tay cái đi. Bây giờ thực sự mình đã đồng ý hẹn hò với nhau rồi. Rồi đây, mình có thể dẫn bạn gái đi xem phim. Đây, gửi tặng hai bạn nước xịt thơm miệng thảo dược Relax. Một suất chụp ảnh cưới trọn gói trị giá 15 triệu đồng tại Đà Nẵng hoặc thành phố Hồ Chí Minh. Áp dụng trên các hệ thống của áo cưới Island nếu như hai bạn tiến tới hôn nhân. Rồi. Xin chào anh Quỳnh Linh và các tường mọi người. Đáng lẽ tôi bắt cổng xuống là tại anh có sức khỏe mà. Kinh tế thì nhà cửa thì sau này có vợ là có nhà. Sau này em muốn để vợ mua nhà rồi em là người trả tiền nhé. À, Một chút cảm xúc mà hay nha, hay nha. Ví dụ anh có nhà cửa, anh có tiền bạc, anh có sức khỏe là sao? Đúng đó. Đúng ha, chân thật ha. Mấy ngày nay mấy ông ngân hàng ngồi bàn nhau rồi, cũng nói câu này rồi. À vậy hả? Bạn có sức khỏe có hết mà. Sức khỏe là có tất cả mà. Anh nói hay đó chứ. Hay. Và bây giờ chúng ta sẽ đến với cặp đôi thứ hai của ngày hôm nay. Hả Mai? Mời bạn nam. Mời bạn nữ. Bạn giới thiệu về mình đi. Em chào chị Cát Tường, chào anh Quỳnh Linh, chào bạn nam bên kia và chào toàn bộ quý vị khán giả. Em là Hương, năm nay em 29 tuổi, quê em ở Nghệ An. Hiện giờ mình đang làm việc ở đâu? Em làm ở trường Đại học Lao động Xã hội ở quận 12 ạ. Mời bạn nam giới thiệu. Dạ em xin chào anh Quỳnh Linh, chào chị Cát Tường ạ. Dạ chào cùng quý vị khán giả, chào cô bạn hàng xóm ạ. Em tên là Vũ Văn Sáu, năm nay 33 tuổi, quê em thì ở Thái Bình. Hiện tại em đang làm việc ở huyện Nhà Bè, thành phố Hồ Chí Minh ạ. Em làm nghề gì em? Dạ em làm bên ngành điện lạnh ạ. Anh làm điện lạnh làm về cụ thể là cái gì ạ? Công việc chính của mình là điều hành công ty chuyên về lĩnh vực mua bán, sửa chữa máy lạnh, lắp đặt hệ thống trung tâm. Bạn trai, mình giới thiệu cho bạn gái chút xíu về mình đi, những điểm mạnh, điểm yếu của mình. Điểm mạnh của em thì thích nấu ăn, thích làm việc, cũng có chút gan lăng lãng mạn ạ. Điểm yếu của em thì cũng hay quên. Anh có mối tình nào dài nhất chưa?
Dạ có mối tình dài nhất là 3 năm ạ. Lỗi anh nha, mình hỏi hơi nó riêng tư tí, bởi vì anh cũng 33 tuổi rồi, Dạ. là mình cũng lớn rồi. Thế anh chuẩn bị cho hôn nhân là anh đã chuẩn bị được những gì rồi anh? Dạ, thì nói chung là hiện tại bây giờ trước mắt thì là cũng chuẩn bị được đám cưới ạ. Dạ. Còn về chuyện kinh tế thì nhà cửa thì sau này có vợ là có nhà. À, có vợ có nhà. Dạ giả tỷ giờ năm sau mình đám cưới thì là ra là mình có nhà luôn ở chưa anh? Hay là bao Dạ lâu? thì ý em nói là có vợ có nhà, tức là sau này em muốn để vợ mua nhà rồi em là người trả tiền ấy. À, có nghĩa là giờ có tiền rồi, hiểu không? Người ta tôn trọng người phụ nữ, bây giờ tìm được Hay vợ quá. là cái gì là theo ý vợ hết. Tôi nghe Đó. tôi giật mình, tôi lo quá. Em cũng nghe, em Đúng cũng rồi, giật mình sao quá. này để vợ mua nhà, vợ tự trả tiền. Hay câu này hay. Bạn gái mình nói một chút xíu về bản thân mình đi, điểm mạnh điểm yếu của mình cho anh nghe luôn. Em là một người vui vẻ, hài hước, thân thiện. Em có thể nói chuyện được với nhiều người, dễ kết bạn. Còn nhược điểm của em thì đôi khi em hơi thiếu kiên nhẫn. Em không có năng khiếu về may vá thêu thùa. Em cũng hơi nhạy cảm, dễ xúc động. Còn em cũng khá là giỏi trong vấn đề là nấu nướng. Rồi có năng khiếu về nghệ thuật giống như là cắm hoa, hoặc là ngày trước em có học thì có biết về tranh ảnh các kiểu, thì em cũng được nhiều người nhận xét là có con mắt nghệ thuật. Vậy là tốt rồi. Ok, bây giờ mình muốn tìm một mẫu người bạn trai đàn ông như thế nào nè? Em muốn tìm một người là có trách nhiệm về gia đình, rồi chững chạc, và tính cách thì cũng hài hước, nói chuyện vui vẻ, biết quan tâm chia sẻ đến người khác. Có điều gì tối kỵ mình kỵ người đàn ông không? Em không thích người bạn trai của em là áp đặt, bắt em phải làm như thế này, làm như thế kia, là em như thế là em sẽ phản ứng liền ạ. Gia trưởng đó. Dạ vâng ạ. Bạn có gia trưởng không? Dạ em không ạ, em là con út trong gia đình. Người bạn gái lý tưởng của anh là người như thế nào? Dạ, thì em thì thực ra bây giờ hiện tại thì em thì đơn giản lắm, không gì đó. Cái chiều cao thì cơ bản chừng khoảng 1m55 được rồi. Tính tình thì vui vẻ hòa đồng. Như nãy bạn nói về cái chuyện gia đình nhé, thì những cái việc gia đình thì em có thể đảm đương được thay cho bạn đó. Hay vậy? Dạ, thêu thùa hay là may vá nấu nướng thì Cái gì? cũng được ạ. Hiếu thùa may vá làm luôn. Rồi, mình còn trên cuộc đời còn một người đàn ông thú vị vậy sao ta? Sao không còn? Vợ Còn mua nhiều chứ, nhà em nói sao mình trả vậy? tiền, Ừ. mà theo thùa bếp núc mình làm luôn. Thiếu Ủa gì? vậy lấy vợ về là vợ làm gì? Thì lấy vợ về thì cũng là dọn việc nhà, cũng là việc trong gia đình, chủ yếu là cái Đẻ thôi. không, cái đó không phải, tức là cũng gia đình nhưng em phải phụ giúp thêm. Dạ. Ví dụ những cái gì mà vợ mà mệt mà vợ chưa làm tới thì mình có thể mình nhìn thấy vậy để mình làm. Trời hay quá ta. Ủa anh có khuyết điểm gì không? Có tật xấu gì không? Anh có cái gì khó nói không? Dạ lúc trước thì em có, nhưng mà hiện tại vài năm nay là em không còn cái gì đó, chỉ nó có cái một nhút nhát. Nhút nhát. Dạ. Giờ cũng còn nhút nhát nhưng mà cái tính này dễ thương mà. Dễ thương á, được á. Sao không được? Quá không được, quá giờ được. vậy không đó cưng. Anh có không? Anh có thiêu thùa may giá không? Không có, Giúp trời vợ không? ơi. Anh nó giặt tả cho con, thiêu thùa mai giá, giặt quần áo cho vợ rửa chén. Bỏ Giờ đi, sửa. khó quá. Nhiều lắm anh ơi. Em đừng có nghĩ xấu đàn ông. Qua coi đàn gái. Trời ơi. Rồi em thích đàn ông làm gì cho mình để mình hạnh phúc? Quan trọng là người đàn ông đấy có muốn làm cho em hạnh phúc hay không, thì người ta làm những cái gì em cảm thấy nếu em có tình cảm rồi thì người ta làm gì em thấy hạnh phúc hết. Nhưng thí dụ như người ta ngại, người ta có những cái gì đó mà tao không biết em thích cái gì, em có thể chia sẻ với họ không? Dạ em tính em rất là thẳng thắn, thì nếu như em thích cái gì thì em sẽ nói ra, chứ em không có cái kiểu bóng gió hay là lấp lửng như thế Đúng nào. rồi, đó. Ở phụ nữ cái chỗ đó đó, đôi khi phụ nữ thích mà không dám nói. Em nói anh đi sao anh không đứng Đôi lại? khi trách đàn ông sao anh không làm này cho em, không này kia. Ủa tao đâu biết gì tao làm, phải nói ra tao mới làm chứ. Dạ Đúng vâng, không? Vâng ạ. Được, này được, anh đây dễ thương lắm. Dạ vâng, cảm ơn anh. Rồi. Hôm nay mình đi có người nhà đi theo ủng hộ không Dạ bạn? em đi cùng với chị và bạn đồng nghiệp của em ạ. Rồi, chào gặp chị ruột hả? Dạ vâng ạ, chị sinh đôi với em ạ. Hả? Chị sinh đôi. Dạ vâng ạ. Chào chị. Dạ, em chào chị, em chào anh, em chào quý vị khán giả. Em là chị sinh đôi của Hương. Em sinh trước Hương 30 phút ạ. Hay quá ta. Rồi, nói chuyện với chị đi, y chang vậy đó. Dạ, chào chị. Em chào anh ạ. Đặc điểm nào nhận diện giữa hai người? Thực ra thì em nghĩ là nhìn từng nét thì hai chị em giống nhau. Nhưng mà nếu mà mình nhìn tổng thể á thì có cái sự khác nhau. Em gái em thì có to cao hơn em một chút xíu, bởi vì thường sinh đôi thì sẽ có một người nhỏ hơn, một người to hơn. Phải nhớ kỹ vụ này nha. Dạ. Bây giờ chị thấy em rể tương lai sao chị? Anh phải nhìn kỹ thì mình mới thấy anh cũng có duyên, chứ không có phải là để đập vào mắt mình là mình thấy mình ấn tượng liền.
Duyên nó duyên ngầm đó em. Dạ, Duyên ngầm mà vâng. giữ hơn Với lại nổi là đó. qua những cái lời mà anh chia sẻ á, thì em nghĩ là nếu như anh nói đó là sự thật á thì em thấy ok. Bởi vì bây giờ thực ra nếu mà những cái điều đó thì em thấy hơi hiếm. Bởi vì đàn ông, một số người ta nói một đường nhưng mà người ta làm một nẻo á. Thì nếu mà ở đây chương trình quay trực tiếp như này á, mà anh chia sẻ những điều như thế, mà anh cũng giữ được những điều như thế trong cuộc sống á, thì em nghĩ là em gái em mà gặp được đúng người như anh thì em thấy là ok. Dạ vâng, cảm ơn chị Rồi, nhiều cảm ơn ạ. chị. Rồi, bạn trai có đi với ai không? Dạ, hôm nay em đi có cô kế toán và ba anh em làm chung công ty ạ. Thôi. Em chào anh Quyền Linh, chào chị Cát Tường, Rồi, chào em. chào quý khán giả. Dạ, em là kế toán của anh Sáu. Thì trong quá trình làm việc thì em thấy anh Sáu rất là hiền, chân thành, cởi mở, rất dễ gần. Rồi em mong hai người có thể cho nhau cơ hội để tiến tới xa hơn. Mà Em em thấy thấy anh, em thấy chị chị với gái anh được bên này không? như thế nào? Dạ, em thấy chị rất dễ thương ạ, phù hợp với yêu cầu của anh Sáu. Cảm ơn em. Rồi, bây giờ Kéo mình màn. cho chú rể gặp cô dâu em. Nhìn kỹ nha. Anh có món quà tặng em nhân đầu gặp mặt. Thì sau này nếu như mà có ta có duyên anh sẽ tặng quà nhiều cho em nhiều hơn. Nãy giờ em nghe mọi người nhận xét về anh thì em thấy anh cũng giống cái đối tượng mà em đang tìm kiếm. Cảm ơn Thì, em. anh thấy giống như là cái chuyện là anh ở nhà bè ấy, và đi lên quận 12 á, và anh cảm thấy là nó có quá khó khăn không? Bởi vì là nhiều lúc em thấy nhiều người á, em giới thiệu là em làm việc ở quận 12 là người ta bảo ôi xa thế. Thì bản thân anh thì cái đường xa thì anh không ngại. Dạ vâng ạ. Anh ngại là sợ là bên đó không có cho anh tới thôi. Còn nếu cho anh tới thì dù nắng mưa hay là giông bão anh vẫn tới được. Anh có thích những người con gái có tính cách sôi nổi hoặc là hơi mạnh mẽ một tí không? Bởi vì Anh thích như vậy, tại vì anh hiền nên anh muốn một người vợ nó mạnh mẽ một chút để sau này có tiếng nói trong gia đình. vậy Anh này lạ ghê luôn ta. Thích phải không chị? Anh từ thuốc thực thì anh cũng rất có cảm tình với người Nghệ An. Dạ, cảm ơn anh. Thì hôm nay được quen em cũng thực sự cũng là nhờ chương trình sắp xếp cho anh được quen em. Giờ anh nhìn hai người anh nhận ra ai chị ai em chưa? Dạ nhận Giờ ra. nếu mà hai người đứng chung là anh quay đừng là tôi xáo trộn xong cái anh nhận ra được không? Dễ ẹt. Dạ được ạ. Thôi, bây giờ mỗi người nói một câu nào đó để chúng ta tiến hành bấm nút ha. Bây giờ trong tim mình thấy sao, mình cảm nhận cô gái kế bên thế nào, mình nói xong giống như mình tỏ tình vậy đó. Rồi cô gái cũng vậy, mỗi người một câu, chúng ta kết thúc. Thì anh thì thực ra là những cái lời nói hay thì anh không có nhiều, nhưng anh muốn gửi tặng em một câu thơ ngắn ngủi thôi. Thì cũng coi như là cái sự bày tỏ tấm lòng của anh và trái tim anh muốn hướng về em. Một phút xa nhau ngàn phút nhớ, một lần gặp gỡ vạn lần thương, chiều chiều nhật ná vàng rơi xếp thành 4 chữ trọn đời yêu em. Cảm ơn anh ạ. Cô gái Em cảm nhận thế nào? Em nói đi. Em thực ra là đến chương trình là em đã cảm thấy là khá là may mắn trong những tất cả rất nhiều bộ hồ sơ, thì hồ sơ của em được chọn là em đã thấy em cảm thấy may mắn rồi. Rồi được chương trình giới thiệu cho em một người mà phù hợp với cái tiêu chí của em nữa thì lại càng may mắn hơn, cho nên là em cảm thấy em rất là vui. Cảm ơn chương trình và cảm ơn anh chị Quyền Linh và chị Cát Tường đã sắp đặt cho em và anh gặp nhau. Thì tất cả mọi chuyện nó vẫn đang còn ở tương lai phía trước. Em cũng không có dám nói gì nhiều. Thì em chỉ hy vọng là cả anh cả em là đều cùng nhau cố gắng và sẽ tìm hiểu nhau kỹ hơn và chúng ta sẽ có một kết quả tốt đẹp. Bây giờ thấy con tim mình thế nào rồi? Thực ra là em cảm thấy là vui vẻ, vâng ạ, không có gì là quá áp lực hay là như thế nào ạ. Rồi, thấy được rồi. Dạ. Thấy con tim mình hơi dao động tí là được rồi. như vậy là Nào. tốt rồi. Xin mời hai bạn để tay vào nút bấm. Và bây giờ là lúc mình lắng động lại, mình kiểm tra xem trái tim mình đang như thế nào. 1 2 3. Rồi, Rồi, chúc mừng hai bạn. Nào, dạo này vội quá. Còn 1 với 2 cái chưa đọc là đã bấm nút không à. chúng ta hãy nắm tay nhau để cảm nhận những giây phút đầu tiên. Những chiếc vé xem phim gửi tặng hai bạn. Chúc hai bạn hạnh phúc. Gửi tặng hai bạn nước xịt thơm miệng thảo dược Relax. Và quà tặng cho hai bạn là một suất chụp ảnh cưới trọn gói trị giá 15 triệu đồng tại Đà Nẵng hoặc thành phố Hồ Chí Minh, áp dụng cho các hệ thống áo cưới Island nếu như hai bạn tiến tới hôn nhân.
Gấu con gấu. Đây, kỷ niệm đầu tiên, món quà đầu tiên mà anh ấy dành cho bạn sẽ còn nhiều cái giá trị khác nữa, và tới nên hai người dẫn nhau đi mua nhà. Rồi, mời hai bạn đi xem phim. Nắm tay nhau thật chặt, đừng buông tay nhé. Hãy đưa nhau đi suốt cuộc đời này. Chúc hạnh phúc nha. Ôi, đáng yêu làm sao. Hy vọng rằng hạnh phúc sẽ sớm đến với tất cả mọi người đang ế. Còn bây giờ thì tôi xin chào tạm biệt. Hẹn gặp lại tuần sau với chương trình Bạn Muốn Hẹn Hò với sự đồng hành của nhãn hàng Mát Hair, viên uống ngăn ngừa rụng tóc. Quý vị có thể theo dõi thông tin trên kênh fanpage Bạn Muốn Hẹn Hò. Còn bây giờ xin kính chào và hẹn gặp lại.